안녕하세요. Có một chương trình giao lưu quốc tế khá là nổi tiếng ở Việt Nam dành cho thanh niên. Đó là chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á Nhật Bản, viết tắt là SEAP, của Nhật Bản tổ chức để giao lưu kết nối các quốc gia Đông Nam Á. Thì ở Hàn Quốc cũng có một chương trình hơi giống một chút. Đó là chương trình Bạn đồng hành văn hóa Munna Thongbancha Culture Partner Initiative. Chương trình này cung cấp toàn bộ kinh phí để người tham gia được đào tạo, trải nghiệm hoạt động văn hóa nghệ thuật ở Hàn Quốc, nên mình thấy nó giống với một dạng học bổng để sang Hàn Quốc học hỏi và được đào tạo chuyên môn. Chúng ta thử tìm hiểu về chương trình này qua một số thông tin từ tổ chức CPI nha. Văn hóa thì có vai trò như là một nhân tố thúc đẩy và là động lực cho sự phát triển bền vững của xã hội. Cho nên, với mục tiêu phát triển bền vững thì Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch của Hàn Quốc đã tạo ra chương trình hợp tác văn hóa quốc tế. Đó là chương trình Bạn đồng hành văn hóa Munna Thongbancha, viết tắt theo tiếng Anh là CPI. CPI mời những người có chuyên môn trong lĩnh vực văn hóa từ hơn 100 quốc gia, bao gồm châu Á, châu Phi, Đông Âu, Nam Mỹ, chủ yếu là các nước ODA, đến Hàn Quốc để trải nghiệm, trao đổi và tham gia quá trình đào tạo với các tổ chức chuyên về lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể thao, du lịch. Chương trình CPI thì được khởi xướng vào năm 2005, cho tới năm 2022 là có hơn 1.400 ứng viên từ các nước đã tham gia rồi. Chương trình này với mục đích là giúp người tham gia nâng cao khả năng thiết kế và triển khai các dự án văn hóa, cũng như là xây dựng các mối quan hệ đối tác toàn cầu, qua đó góp phần củng cố ngành công nghiệp văn hóa. Chương trình cũng có mục tiêu là đảm bảo giáo dục chất lượng, toàn diện, công bằng và lâu dài. Qua trải nghiệm của cá nhân mình thì mình thấy chương trình này vừa giúp cho Hàn Quốc lan tỏa văn hóa ra các nước thông qua các nhân tài được chọn tham gia chương trình. Các bạn được tuyển chọn này nè, được hy vọng là có sức ảnh hưởng tới quốc gia của mình trong tương lai. Và Hàn Quốc lan tỏa văn hóa đến những người này cũng là một cách lan tỏa gián tiếp đến các quốc gia khác. Mình thấy chương trình cũng giúp Hàn Quốc tiếp thu và thấu hiểu đặc tính văn hóa nghệ thuật của các nước khác thông qua việc mời các nhân tài của các nước này đến tại Hàn Quốc hoạt động luôn. Nói chung là giao lưu và chia sẻ văn hóa thì các nhân tố tham gia này cũng được hy vọng trở thành cầu nối cho mối quan hệ văn hóa ngoại giao của các nước. Một điều nữa là Hàn Quốc cũng muốn giúp cho những nước đang phát triển, nên chương trình này cũng đào tạo chuyên môn cho những nhân tài của các nước để các bạn có thể quay về áp dụng cho việc cống hiến phát triển nước nhà. Chương trình này của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, cho nên là phạm vi của chương trình cũng ở các ngành liên quan đến văn hóa, nghệ thuật, thể thao và du lịch thôi nha. Đợt đó mình đi thì có bạn tốt nghiệp ngành kinh tế mà không biết sao được giới thiệu tham gia. Thế là qua đây thì mọi người đều rất là ngạc nhiên luôn tại vì chương trình này có mục đích rõ ràng là văn hóa, nghệ thuật, thể thao, du lịch mà. Rồi, đó là những giới thiệu tổng quát về chương trình CPI. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu về cách vận hành chương trình CPI mà mình biết được nha. Đứng đầu chương trình là tổ chức CPI của Quỹ Giao lưu Văn hóa Quốc tế Hàn Quốc. Tổ chức CPI này sử dụng nguồn kinh phí giao lưu quốc tế của quốc gia để lập kế hoạch, triển khai, giám sát và đánh giá xuyên suốt chương trình này. Nhưng mà bên cạnh tổ chức đứng đầu này sẽ là các tổ chức đối tác có chuyên môn riêng. Các đối tác này có thể là các cơ quan tổ chức khác tại Hàn Quốc, ví dụ như là thư viện, trung tâm văn hóa, đoàn âm nhạc, nhà hát, viện múa vân vân. Mỗi năm thì tổ chức CPI sẽ mở thầu để tìm các đơn vị đối tác có chuyên môn phù hợp nhất và đề án tốt nhất. Thế là các đơn vị văn hóa nghệ thuật sẽ làm hồ sơ đề án, thể hiện là đơn vị mình có giá trị gì và mong muốn tổ chức như thế nào, kế hoạch vận hành trong năm đó ra sao, kế hoạch đào tạo chuyên môn ra sao. Sau đó là sẽ mang đến CPI và đấu thầu. Sau khi CPI chọn ra các đơn vị đối tác cho năm đó rồi thì sẽ cấp kinh phí cho các đơn vị này bắt đầu tuyển ứng viên, chạy chương trình, tổ chức hoạt động cũng như là đào tạo chuyên môn trong vòng mấy tháng. Ngày xưa thì các ứng viên được chọn sẽ đến Hàn Quốc vào tháng 7 và kết thúc chương trình về nước vào cuối tháng 11. Và đến với phần 3 là mình đã đạt học bổng như thế nào nha. Theo cá nhân mình thấy thì học bổng này không có được phổ biến cho lắm. Một phần là ngày xưa thì mạng xã hội không có nhiều. Những người tham gia xong cũng ít ai chia sẻ lại. Cho nên là bắt đầu từ khoảng năm 2005. Nhưng mà đến năm 2015-16 thì lúc đó chương trình mới hưng thịnh hơn. Nhiều người biết tới hơn. Nhưng mà chủ yếu là mang tính giới thiệu cá nhân nhiều hơn là tuyển sinh diện rộng Ví dụ những thầy cô mà có mối quan hệ với phía đơn vị Hàn Quốc thì sẽ giới thiệu nhân viên, học sinh, người thân cận của mình tham gia chứ không có công bố ra ngoài. Bản thân mình thì mình biết đến CPI qua chương trình giao lưu của một đoàn âm nhạc với lại nhạc viện từ một năm trước đó. Một năm sau thì lại tuyển tiếp.
Lúc đó mình có nộp hồ sơ xin tham gia với phòng đối ngoại nhạc viện. Ở nhạc viện lúc đó thì tính luôn mình là chỉ có 3 hay 4 người cùng nộp thôi. Từ đó thì chọn ra 2 người. Mặc dù số lượng ít như vậy nhưng mà mình vẫn không có được chọn. Cũng may là đúng năm đó thì Quỹ Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh cũng bất ngờ đăng tuyển một suất cho chương trình CPI nữa. Mới đầu mình còn tưởng 2 chương trình là một nữa, tại vì đều là CPI mà thông tin về CPI thì cũng không có nhiều ở Việt Nam lúc đó. Sau này mới biết là CPI ở mỗi đơn vị sẽ mỗi khác nhau. Thế là mình vừa rớt bên nhạc viện xong thì mình đăng ký ứng tuyển bên Quỹ Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh luôn. Lúc mà mình hoàn thành xong mình nộp hồ sơ là ngày cuối cùng chốt đơn luôn Và cuối cùng thì mình cũng vượt qua được mấy trăm hồ sơ ứng tuyển để trở thành người duy nhất được Quỹ Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh chọn. Nhờ sự lựa chọn của Quỹ Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh nói chung, đứng đầu là cô Tôn Nữ Thị Ninh, mà mình đã đến hàng lần đầu để tham gia một chương trình thực sự xịn sò như thế này. Cho nên tới bây giờ thì mình vẫn luôn giữ trong lòng cái sự biết ơn đối với Quỹ Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh, với cô Tôn Nữ Thị Ninh và các bạn đã phỏng vấn, đã lựa chọn mình. Đến với phần 4 là các hoạt động chính trong chương trình nha. Sau khi được chọn thì mình được đơn vị chính ở Hàn Quốc liên hệ, gửi mã số để mình xin visa. Sau đó là nhập cảnh Hàn Quốc và mình được đón tại sân bay. Xong rồi đưa tụi mình về ổn định chỗ ở nè, rồi đi làm giấy tờ, lên cơ quan chính của đơn vị, chào hỏi và ăn uống. Mấy hôm sau thì có buổi khai mạc Orientation, chào mừng cho toàn bộ thành viên CPI của năm đó luôn. Rất là đông người từ nhiều nước khác nhau. Tiếp theo là mọi người sẽ được tham gia khóa học tiếng Hàn cơ bản xuyên suốt từ đầu đến cuối chương trình. Và phần quan trọng nhất là hoạt động cùng với đơn vị văn hóa phụ trách mình. Sẽ có rất là nhiều đơn vị văn hóa. Ví dụ như hồi đó nhóm mình ở Seoul cùng đi học tiếng Hàn chung với nhau thì có các bạn múa nè, hoạt động ở nhà hát quốc gia. Các bạn này cũng là thầy cô giáo dạy múa bên Lào, Indo, Colombia hay là Sri Lanka. Nhưng mà một số bạn vẫn than rất là mệt tại vì khó. Ở Hàn Quốc thì chuyên môn cao và động tác khó hơn là múa truyền thống ở một số nước. Cho nên là các bạn cũng thấy vất vả chứ không phải là nhàn đâu. Được đào tạo chuyên môn để tốt hơn mà. Rồi có các bạn hoạt động ở Thư viện Quốc gia nè, cũng học về nghiệp vụ thư viện và làm báo cáo nhiều. Rồi có các bạn ở nhóm Taekwondo nữa. Lúc đi Orientation hay là đi dã ngoại chung thì cũng gặp các bạn ở các đoàn khác. Ví dụ như là các nhà hát âm nhạc phương Tây nè, rồi các đoàn âm nhạc truyền thống nè, rồi các bạn ở các bảo tàng, rồi các bạn về ngành thể thao nữa. Ở mỗi ngành thì sẽ có những event hội thảo mà mình cần tham gia và sẽ có những cái chương trình project lớn mà mình cần phải hoàn thành. Chương trình của mình thì đơn vị chủ quản là một trung tâm văn hóa, đó là trung tâm văn hóa quận Kuro, kết hợp với một đơn vị phụ trợ nữa đó là Maultanim. Cho nên là mình có thể tiếp xúc được các vấn đề mà một trung tâm văn hóa ở Hàn có thể làm được. Nhóm mình thì có luôn mảng du lịch bền vững, cho nên là có tham gia hội thảo về du lịch nè, cũng như là được trải nghiệm thực tế, tham quan rất là nhiều các di tích lịch sử, tham gia chương trình tìm hiểu lịch sử nè, rồi tham quan bảo tàng, nhà cổ, rồi trải nghiệm văn hóa uống trà, múa truyền thống, học đánh trống, rồi gặp gỡ Quỹ Hòa bình Hàn Việt, vân vân, rất là nhiều. Mình sẽ kể chi tiết dần dần ở những video sau nha. Và cái mà mình được đào tạo chính là nhìn nhận các vấn đề trong xã hội và chạy event, tổ chức các hoạt động văn hóa cộng đồng. Mình được huấn luyện từ việc lên ý tưởng nè, chuẩn bị đồ đạc nè, triển khai, hậu kỳ và rút kinh nghiệm. Nhóm mình thì được tham gia vào tổ chức các event của quận Kuro như là các lễ hội lớn nhỏ, rồi lớp học đa dạng văn hóa, lớp đào tạo ngắn hạn cho trẻ em, chương trình gặp gỡ người lớn tuổi nữa, vân vân. Đến với phần 5 là giá trị của học bổng và giá trị mình nhận được sau chương trình. Ngày xưa đi Hàn Quốc không có dễ như bây giờ, cho nên là đây cũng là cơ hội được sống ở nước ngoài rất là xịn luôn Và CPI như là một khóa đào tạo mà sau đó thì bạn sẽ nhận được một chứng chỉ rất là có giá trị. Học bổng bao gồm rất nhiều chi phí như là vé máy bay khứ hồi nè, toàn bộ chi phí giấy tờ thủ tục ở Hàn Quốc như là thẻ người nước ngoài, bảo hiểm, rồi mỗi tháng được trợ cấp sinh hoạt phí là 800.000 won, được cấp thêm một phòng riêng trị giá 800.000 won một tháng nữa. Lúc mình ở là mình ở trong một tòa nhà studio thuộc Trường Đại học Quốc gia Seoul. Toàn bộ chi phí tham gia các hoạt động thuộc chương trình cũng được bao gồm luôn Rồi có khóa học tiếng Hàn miễn phí nè. Mỗi đơn vị thì sẽ liên kết với trung tâm tiếng Hàn của mỗi trường khác nhau để cho người tham gia học tiếng Hàn ở đó. Riêng đơn vị của mình và một số đơn vị khác gần với nhau như là Thư viện Quốc gia nè, Taekwondo và Viện Múa thì được học chung chương trình tiếng Hàn cơ bản ở Đại học Quốc gia Seoul trong khoảng 4 tháng mấy Và chương trình học tiếng của tụi mình thì được đặt riêng cho tụi mình, cho nên là khác với các bạn học tiếng bình thường, không có gộp chung với các bạn học tiếng bình thường. Nếu các bạn học tiếng bình thường mà được trải nghiệm văn hóa một lần một kỳ thì tụi mình được trải nghiệm văn hóa một lần một tháng, tổng cộng là 5 lần thì phải.
như là đi coi show nè, rồi tham quan nè, rồi khắc con dấu nè, rồi vẽ quạt nè, rồi nấu ăn nữa. Ngoài ra còn có những chuyến du lịch chung cho toàn bộ các thành viên của toàn bộ các đơn vị CPI trong năm đó, như là đi làng cổ Yongin nè, đi làng cổ An Tuân nè. Tụi mình được chính quyền thành phố An Tuân chào đón và ăn tối, rồi được coi kịch mặt nạ cùng với tổng thống nữa. Đó là những giá trị có thể thấy được thôi. Ngoài ra thì mình còn nhận được thêm rất là nhiều giá trị vô hình nữa. Thông qua quá trình tìm hiểu văn hóa Hàn Quốc này thì mình tìm hiểu được văn hóa của chính bản thân mình nữa. Mình nhận ra năng lực và cá tính của mình nó nằm ở đâu rồi sau đó là mình phát triển được rất là nhiều kỹ năng, kinh nghiệm và trải nghiệm. Tại vì mình học được từ trải nghiệm thực tế xuyên suốt mấy tháng hoạt động và được đào tạo ở một trung tâm văn hóa lớn với một phong cách rất là thực tế chứ không phải chỉ học qua sách vở. Cho nên là với mình nó cực kỳ hiệu quả mà cực kỳ hữu ích luôn. Quá trình này thực sự là biến mình thành một con người mới, phát triển và trí tuệ hơn rất là nhiều luôn. Đặc biệt là mình biết cách làm việc bài bản nè, hiệu quả nè, biết cách tổ chức hơn nè. Nhờ vậy thì sau này mình cũng đã dám đứng ra tổ chức một số chương trình ở Việt Nam Giá trị tiếp theo là giá trị tiền đề cho một học bổng khác mà mình nhận được. Vì chương trình này là chương trình rất là xịn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cho nên sẽ là điểm cộng rất là lớn khi mà nộp học bổng khác. Vài bạn cùng chương trình của mình cũng đã nhận được học bổng khác rồi. Một trong những thư giới thiệu để mình nộp và đạt được học bổng toàn phần AMA cũng đến từ cô đảm nhiệm chương trình CPI của mình. Thực sự khoảng thời gian này là dấu son đẹp nhất trong thời thanh xuân của mình luôn. Mình được yêu quý, được chăm lo, ưu ái thực sự luôn Không chỉ mình mà các bạn khác đều được như vậy nha. Kiểu như là những thứ xịn sò nhất đều dành cho tụi mình. Xung quanh mình mọi người đều rất là tử tế Mấy tháng hoạt động hết công suất với các chương trình văn hóa đặc sắc như vậy làm cho thanh xuân của mình rất là rực rỡ và sôi nổi luôn Lúc mà gần kết thúc chương trình mình cũng hay bị khóc nữa. Tại vì nó giống như là một giấc mơ mà mình không muốn dừng lại Mình quá nuối tiếc mà mình rơi nước mắt Và cũng vì mình biết là trong tương lai thì mình cũng không thể nào tìm được một khoảng thời gian đặc biệt như vậy nữa. Mình thử cập nhật tình hình hiện tại của chương trình một chút thì mình thấy là trong khoảng thời gian dịch bệnh chương trình đã bị gián đoạn và chuyển qua tổ chức online nhiều. Rồi từ sau dịch thì kinh phí không có còn được rót vào chương trình này nhiều nữa, cho nên là chế độ cũng rất là khác. Năm 2023-24 thì kinh tế đi xuống nữa, nên mình thấy cũng im ắng lắm. Nhưng mà vẫn hy vọng là kinh tế khởi sắc thì chương trình cũng sẽ khởi sắc lại. Mọi người nếu mà quan tâm có thể tiếp tục canh me, tìm kiếm thông tin hàng năm về chương trình. Nếu may mắn thì có thể giúp cho bạn rất nhiều trong việc phát triển bản thân và đặc biệt là làm đẹp thêm cho hồ sơ cá nhân để tìm kiếm được rất là nhiều những cơ hội khác. Chương trình này thực sự là một chương trình tuyệt vời của Hàn Quốc luôn 감사합니다.